Thêm 45.886 F0, Việt Nam vượt 10 triệu ca mắc COVID-19. Ngày 7 tháng 4, Bộ Y tế cho biết ca mắc mới COVID-19 tiếp tục giảm, còn 45.886 F0 trong ngày. Tại Hà Nội, ca mắc giảm sâu xuống còn 3.635 ca. Tính từ 16 giờ ngày 6 tháng 4 đến 16 giờ ngày 7 tháng 4, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 45.886 ca nhiễm mới. Trong đó 2 ca nhập cảnh và 45.884 ca ghi nhận trong nước, giảm 3.240 ca so với ngày trước đó tại 63 tỉnh. Thành phố có 33.715 ca trong cộng đồng. Tại Hà Nội, số mắc mới tiếp tục giảm sâu với 3.635 ca ghi nhận trong ngày. Tiếp đó là Bắc Giang 2.267, Phú Thọ 2.174, Yên Bái 2.167, Nghệ An 1.965, Quảng Ninh 1.956, Lào Cai 1.826, Đắk Lắk 1.619, Bắc Kạn 1.523, Vĩnh Phúc 1.299, Quảng Bình 1.217, Cao Bằng 1.103, Tuyên Quang 1.102, Lạng Sơn 1.087, Thái Bình 1078, Thái Nguyên 958, Bắc Ninh 917, Hà Giang 897, Hải Dương 867, Thành phố Hồ Chí Minh 864, Gia Lai 846, Hưng Yên 842, Quảng Trị 747, Sơn La 730, Lâm Đồng 714, Vĩnh Long 678, Bình Định 635, Bình Dương 599, Hà Tĩnh 575, Lai Châu 569, Hòa Bình 543, Hà Nam 539, Tây Ninh 537, Bình Phước 532, Bến Tre 530, Quảng Ngãi 499, Ninh Bình 474, Đà Nẵng 472, Cà Mau 457, Điện Biên 440, Nam Định 438, Đắk Nông 363, Bà Rịa, Vũng Tàu 278, Quảng Nam 241, Thừa Thiên Huế 235, Phú Yên 234, Hải Phòng 231, Thanh Hóa 218, Khánh Hòa 208, Bình Thuận 194, Trà Vinh 167, An Giang 129, Kiên Giang 118, Bạc Liêu 92, Long An 76, Kon Tum 41, Cần Thơ 40, Ninh Thuận 27, Đồng Nai 23, Sóc Trăng 17, Đồng Tháp 16, Hậu Giang 12, Tiền Giang 7. Trong ngày 7 tháng 4, Sở Y tế Bà Rịa, Vũng Tàu đăng ký bổ sung 32.342 ca. Sở Y tế Gia Lai đăng ký bổ sung 12.000 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát, bổ sung đầy đủ thông tin. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Đắk Lắk -445, Bắc Ninh -440, Hà Nội -402. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Gia Lai +846, Quảng Ngãi +499, Bình Dương +186. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 55.374 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.070.692 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 110 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 101.849 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.062.951 ca, trong đó có 8.392.249 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.514.982, Thành phố Hồ Chí Minh 600.037, Nghệ An 410.099, Bình Dương 380.590, Vĩnh Phúc 351.349. Về tình hình điều trị, trong ngày có 117.503 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 8.395.066 ca. Số bệnh nhân đang thở oxy là 1.674 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ 1.149 ca, thở oxy dòng cao HFNC 259 ca, thở máy không xâm lấn 58 ca, thở máy xâm lấn 207 ca, ECMO 1 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 6 tháng 4 đến 17 giờ 30 phút ngày 7 tháng 4 ghi nhận 21 ca tử vong tại Kiên Giang 4, Cao Bằng 2, Sóc Trăng 2, Thái Bình 2, Thành phố Hồ Chí Minh 2, Vĩnh Long 2, Bắc Giang 1, Bắc Kạn 1, Bình Phước 1, Đồng Nai 1, Đồng Tháp 1, Gia Lai 1, Lâm Đồng 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 34 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 42.733 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm, xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới, so với châu Á. Tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á. Xếp thứ 4 ASEAN, về tình hình tiêm chủng, trong ngày mùng 6 tháng 4 có 144.240 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 207.379.359 liều.